Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cùng thính đại đức tặng thịnh, vì phước pháp hồi cấp nhớ kiếp chúng sanh, tịnh chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tự ly cố đạt lạc, tốt chứng vô sanh. How much of the blessed, noble, and perfectly enlightened one? Nam mô Sananto Suche Doye Alahadi San Miao Samputo Sie. Nam mô Tadattha Toya Daya Alahade Tam Miao Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons, is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin dian wen de shou qu all Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sanghas, all good advisors of Mitofo. Chúc Phật Bồ Tát, Sư Phụ Sang人, 各位比丘跟比丘尼，沙弥沙弥尼，各位善知识阿弥陀佛。Chư Thức Bồ Tát, kính thưa sư phụ, kính thưa quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is 5th of October 2014. We are in Rosemead to continue discussing the Heart Sutra. Is it more legible today? Ngày hôm nay thấy rõ hơn tí không? Yes or no? Yes. So the dark background helps a little bit. So we do that. No, because our projector is not that good. So we need to use a darker background and more contrast. Thầy xin lỗi quý vị đã làm cái tấm nó hơi khó thấy. We continue discussing Venerable Xuan Zang, one of the most important monks in the history of Chinese Buddhism, Asian Buddhism. Tiếp tục bàn về Ngài Hiền Trang, một trong những vị cao tăng mà quan trọng nhất trong cái lịch sử Phật giáo của Á Châu. So he, Master Xuan Zang, remember last week he met an old monk who was very sick with sores and pusses on his body, and he even lepers, I believe. Sore and pusses, no lepers. And he brought forth a mind of compassion. Tuần trước mình nói bàn sơ, Ngài Hiền Trang lúc còn tại Trung Hoa thấy một cái vị tỳ kheo già mà bị bệnh, bị lở loét, đầy người hết, đầy thân hết, trông ghê tởm, như sợ nó hôi, dễ sợ. You know, when you have the body filled with pus and sores like that, you stink, you smell very bad. And yet, Xuan Zang, as a young monk,
as a left home person, brought for the mind of compassion. Mặc dù như vậy, Ngài Hiền Trang là một cái vị tăng. Has status as a monk. Đây là một cái vị tăng mà có địa vị trong cái tăng đoàn, mà thấy một người lão tăng như vậy, tội nghiệp như vậy, phát cái lòng từ bi mà chữa trị cho ông lão đó. Thành ra được ông già đã cho một cái cuốn kinh tên là Tâm Kinh. So because of that, the mind of compassion, the old monk was healed, and after he was healed, he gave Xuan Giang a roll of the Buddhist Sutra called the Heart Sutra. Okay, and so after later, when Xuan Giang decided to go India to get the Buddhist sacred text, sau này khi Ngài Hiền Trang đã chuẩn bị rồi, after he did all the preparation, he prepared himself by learning a language and by physically exercising. Hồi đó là Ngài Hiền Trang chuẩn bị thời gian rất là lâu bằng cách là học cái tiếng Phạn thế đã. Trước khi qua đó học tiếng Phạn, xong rồi còn đi để tập thể thao, tập leo đồi, leo mấy chỗ cao để mà có thể đi đường xa được. And so he got started and went to India. A very perilous trek. Đó đi rất là khó khăn, rất là khổ sở. And he had to travel over 800 miles of desert, và phải đi xuyên qua 800 cái miles của sa mạc. Where there's no birds, no insects, and in between there's no humans. Trên trời thì không có chim sống không được nữa. Ở dưới thì không có gì đó insects, sâu bọ. That's not quite true. In desert, there are quite a few of these insects, but they're well hidden. Thiệt ra sự thật là sâu bò có nhiều lắm, như cái loại sâu bò mà quý vị thấy không được, tại nó núp dưới đá, dưới cát. So they hide under the sand, they hide under the rocks, and they only come out at night. Họ chỉ là họ lộ ra ban đêm, là ban ngày không thấy được. So during the daytime you cannot see these insects. There were only a lot of ghosts and goblins who caused him a lot of trouble. Mặc dù sa mạc nhưng vẫn có ma quỷ như thường. There are plenty of ghosts and spirits who live in the desert. They thrive in desert. Họ sống trong sa mạc. Why is that? Tại sao có ma quỷ nó sống trong sa mạc nhiều? Why is that? Xin chư. Why are there a lot of ghosts and spirits? Phải chi mà có Ngân có mặt ở đây? This woman here is getting tired. She's not hearing enough stories. Bà con Ngân bây giờ không tới nữa, tại vì bà không nghe kể chuyện, bà không muốn học kinh, bà chỉ muốn nghe kể chuyện thôi. She only wants to listen to stories and gossips. She's not interested in the principles. Tại sao có chuyện ma quỷ? I'm sure she would have waken up by now. Ngày hôm nay bà có ở đây, cô có ở đây, chắc là cô đã tỉnh ngay lập tức. Quỷ ma đâu? Ghost spirits, where are they? Why are there a lot of ghosts and spirits in the desert? Có người nói là someone says it's a retribution for anger. Anyone else? This is your first time miss, so don't be shocked. We talk about anything we feel like. Nothing is off the limits. Ở đây có người mới tới ngày lần đầu tiên, mới bắt đầu nói chuyện, mới gặp mặt là nói chuyện ma quỷ, ngay lập tức người ta nói đừng có lo vậy, tôi nói tầm bậy tầm bạ, muốn gì nói nấy thôi, chứ không có gì phải quan tâm. Yes, Shana. Maybe there's no vehicle to get out. No vehicle to get out. No vehicle. No Hyundai. Miss Korea says no Hyundai to get out. Cô đại hàng cô nói là không có xe Hyundai để mà chạy ra, để mà lái ra khỏi. Not that kind of vehicle. You know what they drive in desert in Saudi Arabia? Yeah, there is Hyundai. They drive Toyotas. Believe it or not. They drive Toyotas, no Hyundais. Oh, really?
I'm sorry. Thầy biết ở bên gì đó nước Saudi Arabia người ta không lái xe Hyundai, ta lái xe Toyota. Toyota bền dễ sợ. Toyota is just incredible. The build, you know. Even Land Rovers can't make it. Toyotas make it. It's amazing. Texas. Can we get back to the Dharma, please? Yes. So why are there ghosts and spirits in the desert? Thầy đã hỏi là cái gì? Tại sao có ma quỷ ở trong sa mạc? Yes, Tex. It had to do with the lack of water. Lack of water? Very good. It definitely has something to do with lack of water. Ông nào nói có vẻ vì thiếu nước không? Nói chắc chắn là có vì cái lý do là thiếu nước rồi. Yes. Anyone? This is the most common sense. I mean, geez, you guys expect deep principles from me? No, I'm just like you. I'm sleepy right now. Mấy người cứ tưởng là thầy có gì lý thuyết cao siêu rồi nói cái gì không có đâu. Sau chưa chủ nhật nào thầy cũng như cái vị ăn no nước bụng là nó mở mắt không nổi. Yes, just a minute. There's a young man here. Yes, we were talking about ghosts and spirits last night, by the way. Tối hôm qua chúng tôi đang after you left Mirena, I mean. And we talked about ghosts and spirits. The boy right there was screaming, "Oh, don't scare me!" Yes. There is cactuses and snakes and bushes and rocks and scorpions and too. Yes, there are lots of them. But why are there ghosts and spirits, you think? But why are there ghosts and spirits, you think? Ghosts and goblins. Because it's very dry there. Very good. It's very dry. Excellent. Yes. Anyone else? Master, is it because it's a place of suffering? It's a place of suffering. Cái chỗ khổ sở. Of course, it's a place of suffering. Tell me anywhere inside the world where there's no suffering. Thầy hỏi quý vị cái chỗ nào trên cái cõi ta bà là không có khổ? How true. So profound. Cái câu nói rất là thâm sâu. Yes. Anyone else? Yeah. He said because there's no man. Such a clever answer. True. Là cũng đúng. Yes, Mr. Xin chị. Nói tại vì không có chùa. You think there's no ghost in the temple? Quý vị nghĩ trong chùa không có ma quỷ hả? You really think that there's no ghost in the temple? Quý vị thiệt sự nghĩ là không có ma quỷ trong chùa này hả? Yeah, cảnh. She says, I see ghosts and spirits. Hả? 2 lần. Thấy ở đâu? Thấy ở đây như là thầy giảng cũng giống như được ra cũng như ngủ con nằm con ngủ con bán lên để mà con nghe thầy giảng. Thì con mở mắt con ra con thấy thì con thấy có bà già. Bà già có đi khi mà thầy giảng vừa xong á, gần xong kinh phóng được 10 phút rồi là có bà già có đi bên đây đi qua. Bà làm gì? Bà làm gì? Bà già có cái bà già. Bà làm cái gì vậy? Mà ở ngoài này nó đi ra thì nó vui nó đi ra ngoài này. Một lần thì con thấy con có chạy con vừa ngó lên cái em này ở trong này đi ra. Con khờ thiệt á. God. The Vietnamese, they imagine things. Yes. No one practices Dharma. Practice, không có ai tu hành. Yes, Miss Korea. Maybe the ghost has to escape the ghost realm by doing something good. Something good. You guys are so boring. Cái vị thì có thiếu cái trí tưởng tượng. Cái óc tưởng tượng. God, you guys are horrible. Where do you learn the Dharma from, by the way? Khi tới cho chùa nào tu vậy? The Vietnamese translation. Cảnh, a little bit, off the rockers. Có cảnh gì khi cô, tưởng tượng hơi phong phú một tí. So what you about to hear, don't take it literally. Okay? She sees Guan Yin, she sees, tới mà thấy Quan Âm kiểu như mà I've been here 8 years, I have 6 years, I don't see any Guan Yin, I don't see any ghosts. Thì tới đây 6 năm thầy đâu có thấy Quan Âm, đâu có thấy ma quỷ gì đâu. Cô này cô thấy quá trời. Don't say that. Yeah. The Dead Valley is a place where ghosts live.
Okay, she said, this is a woman, he says, on Sunday afternoon during a lecture, I really struggle in staying awake. Cô cạnh cô Thu Nhận có nói là chiều Chủ nhật mà nghe thầy giảng kinh nó buồn ngủ dễ sợ. And so she's struggling. Most of the time she struggles in order to stay awake. Đa số là cứ ngồi đó mà cố gắng mở mắt ra. So she could not tell whether she's dreaming or she's asleep or she's actually seeing. Thành không biết là mình đang thấy hoặc là mình tưởng tượng. Right? Con thấy thầy, con thấy được thầy. She says, no, you're wrong. I really see them. I drink to that. It's not even sugar. Not even no sugar in here. God, this is terrible. Ủa mà không được đường nữa nè. I need a boost. And she says she saw twice she saw some ghosts. Cô thấy 2 lần thấy quỷ. Okay. Once she saw an American lady. Okay, right there. Okay. And didn't know what she was doing. All she saw is that an American lady, older lady who went out that way. Okay. Probably when I was insulting the Americans. So thầy chắc đang chửi người Mỹ. She got upset. She said, the hell with you. Okay. At one time. And another time she saw Danny from this side leaving as well. They're all leaving me. Ai cũng bỏ thầy hết á. This is why, it's so lonely. Thầy cảm thấy rất là cô đơn của cuộc đời. This is the story of my life. Everyone deserts me. Especially my favorite disciples who failed my test. Nhất là những người đệ tử cưng của thầy mà nó rớt mấy cái bài thi của thầy. Bài rớt là bài bị rớt. Yes? Of course, a ghost in the temple. Đương nhiên có quỷ trong chùa rồi. What do you think? Tại sao có quỷ? Yes, Miss Korea. Lui tới có một vài người mình mới gọi, hoặc là người Đà Hàn, hoặc là người Việt Nam và người Tàu. Yes? Why? They come and listen to Dharma too. They come to eat. Tới mà ăn. That's why we do the altars. Why do you think we put food on the altar? Vì thấy mình ta cúng đồ ăn trong mấy cái bàn thờ để làm cái gì? You think it's for show? Nếu mà cúng mà để mà we need to offer food every day. Họ phải cho họ ăn mỗi ngày. Every day we do the Dharma to feed them. Mỗi ngày chúng tôi làm pháp để nuôi cho họ ăn. This is what we do. Đây là chùa làm như vậy đó. That's why they come to eat. Họ tới để họ ăn. Không thôi họ đói. Okay? Do you know that? I know, Miss, it's too much for you. It's okay. Eventually we talk about something meaningful. Okay? But first we just talk about nonsense to wake everyone up. Thường vậy đó. Cái Chủ nhật mình bắt đầu nói chuyện hoang đường cái đã, để ai cũng thức tỉnh, ai cũng thích nghe hết đó. Xong mình mới nói pháp được. Okay? You see that? These are the ghosts that bother these people. Trong cái pháp Dược sư đó là mình nuôi những cái con quỷ, con ma mà nó đang làm phiền những người này. What happens is we feed the ghosts and spirits who are pestering these people. So they come. Okay? So this is where they come to receive help from us. Okay? This is in Mahayana. This is what my teacher says. Give them food and then talk Dharma to them. Phật pháp mình như vậy đó. Cho nó ăn, xong nói pháp cho nó nghe. This is what we do every Sunday afternoon. We feed you and then we talk Dharma to you. See? China gets it right away. See, I don't have to be blunt, right? I'm kidding. Không có đường, phải đùa thôi. Oh, sorry. Thank you. She went and got me some tea without sugar. I wanted sugar.
I was joking. This poor lady. Mấy người không nhận mấy Phật tử người Việt Nam công nhận thiệt thà thiệt á. I mean, these people from small villages, they're so honest. We city people, we used to go to small villages and make fun of the villagers. I'm kidding. How sweet. That's what we do. What do you think? Why don't you make a face like that? So the Vietnamese do for fun on a weekend. Okay, so where were we? So where the closer in the desert. Oh yeah. Yeah. Okay, so these ghosts and demons are causing a lot of problem with these people. So we in negotiation with them. So the way we do is we feed them so that they don't go hungry. When they're hungry, they misbehave. They don't listen. Lúc họ đang đói, mấy con quỷ đang đói đó, không nghe lời. Okay, so this is the side where we help the people. The other side, usually the rebirth side, ở cái phía bên tay phải đó là cái phía của bên vãng sanh. Meaning a lot of these people who don't make it actually become ghosts. Okay, những cái người mà chưa đắc vãng sanh thường họ là làm quỷ. And they need to be fed every day. Mỗi ngày họ phải ăn nữa. Okay, in fact, you go to a typical temple. If you're really sensitive, you go near, in particular, this. Oh, the Vietnamese don't have this. Chùa Việt Nam không có cái dược sư này. You go to the rebirth altar. Quý vị tới gần cái phía bàn thờ của vãng sanh đó. It smells. It smells like it has a smell. Nó có cái vị thính mũi, nó có cái mùi hơi tanh một tí. Okay, nói chuyện thường, it's very commonplace. Our temple doesn't happen because if they are if not clean, we kick them out. Chùa chúng ta nó khác một tí, mấy tụi quỷ nào mà nó không được sạch sẽ thì đuổi nó ra, không được ở đây. Okay, the people who smell here, they cannot stay at the temple. All right. Okay, so temples have ghosts. It's commonplace because you go to temples, there's plenty of ghosts and spirits. Thành thường khi phải tới chùa nó có đầy ma quỷ. Yes? Ghosts live in the desert because there's nothing there. Mm-hmm. So they have enough space, so they all hang out there. And there's like... They play. They go out at night and they play with each other. Rồi tới tối mấy con quỷ nó ở đó dù như nó có rộng rãi mà tối bắt đầu nó mát rồi ra đi chơi với nhau. Very good place. Okay, good. Thank you for reminding me. I still have not answered the question. Why are there ghosts and spirits in a desert? Now I've proven to you. I showed to you in the temple there are ghosts and spirits. Chùa thường nó có ma quỷ là chuyện thông thường đó. Okay. Vấn đề vẫn là tại sao sa mạc lại có ma quỷ? Why are there ghosts and spirits in a desert? Thầy mấy ông thầy. This is a newly ordained novice and she gives some kind of weird reason, but that's okay. Cái cô sa di ni mới xuất gia thành mình tha thứ, cô nói nem bọc tờ quạt. Yes, Miss Good-hearted. Cái cô hồn nhiên. Why? It says no food, no drink. That's why they are. That's also correct. Anyone else? Tại sao có ma quỷ? Very obvious. Rất là dễ hiểu. Mấy người xuất gia sao? All these left home people who've been researching the Dharma for so long now, biết bao nhiêu người xuất gia đây đã nghiên cứu sách vở kinh điển của Phật giáo rất là lâu rồi.
Có ai biết? Yes. Excellent. A voice of reason. Isn't it obvious to you? If there is no water, there's no food, what happens to you? After you die, where do you go? Not the Pure Land. Repeat yourself, please. If you go to the desert and you run out of water, Kindim, and you run out of food, okay? And you die, where do you go? Do the same thing. Repeat the same thing. You stay there. You're stuck there in the desert. You become a desert ghost. It's that simple. Is it so difficult to understand? Yeah? Just like the people who die in insane asylums. Okay? Where do you think they go? Mental hospital. They become crazy ghosts. They stay there to make people insane. There are more and more of them. That's why the more you put insane to insane asylum, the more crazy they become. See, cái vị thấy không? Người nó giản dị như vậy. Cái gì? Mình chết trong sa mạc tại nó hết nước, hết đồ ăn rồi, không đi đâu được hết, nóng quá mình chết. Mình đi đâu bây giờ? Chết rồi mình kẹt ngay đó, mình đâu có chạy đâu được nữa. Okay? Same thing. When you die in the Saha world, where do you think you're going to go? The Saha world, most likely. Okay? Most of us will stay in Saha world. Mình chết ở cõi ta bà này, đại đa số sẽ ở lại cõi ta bà này, không đi đâu được hết. Usually, for the people who die like that are very traumatized. Những cái người mà đang chết đói, chết khát như vậy đó, họ cái tinh thần rất là đau khổ, thành nó không chạy đi đâu về đó. The more confused you are, the more stuck you are right there. Cái tâm nó càng bị khốn khổ chừng nào mình đang kẹt ngay chỗ đó chừng này. Okay? Does it make sense to you? Có lý không? You poor people, you expect too much from me. Cái tưởng của thầy phải giảng cái gì xâm sâu, cao siêu, là Phật giáo rất là cao siêu. Okay. So, there are a lot of ghosts and spirits. Ở trong sa mạc có rất là nhiều ma quỷ. There's a particular kind that says when you are about to die of thirst, it says, die. It's hopeless. Lúc mà những quý vị vào sa mạc á, mà hết nước, hết đồ ăn mà mệt quá rồi, kiệt sức rồi, ok, lết không nổi rồi, người ta coi cái tiếng nói, thôi bỏ cuộc đi, chết đi, khổ quá đi, tuyệt vọng rồi. And you die, and you liberate the ghost and become a desert ghost yourself. Cái vị chết, cái vị tắt thở, cái vị thành con quỷ sa mạc, thì con quỷ cái nó mới thoát được, nó mới trốn đi được. You see? It's called fairness. It's called the substitute ghost. Thay thế nhau thôi. And every time he had ran into trouble with the ghosts and goblins, mỗi lần Ngài Huyền Trang mà biết, nhận thức được, ý thức được rằng mình đang bị ma quỷ nó tới nó phá, thì Ngài đọc cái tâm kinh này, thì ma quỷ nó dạt ra hết, nó chạy hết. So every time that Xuan Zhang discovered something, he discovered that when he was troubled by the ghosts and the goblins in the desert, he or outside the desert, he would recite the Heart Sutra once, and the ghosts and spirits would run away. Okay, why?
Tại sao? Yes. Scared of the ghost? Why? I don't know either. Okay. Thầy hỏi tại sao vậy? Tại sao mà tụng đừng nó bỏ chạy hết? Thầy cũng không biết luôn nè. You think I know everything? I don't. I'm asking, hoping that you will tell me. Thầy hỏi để hoài hy vọng quý vị nói thầy biết. We don't know, we're not going to talk about. Vì không biết, thầy cũng không biết luôn nè. Okay. Slide number 20, tấm 20. If you don't believe it, next time you're troubled by ghost Mireya, recite the Heart Sutra. And say, when Avalokitesvara was practicing profound Prajaparamita, he contemplated the five skandha and saw they're all empty and crossed beyond all suffering, difficulty, and the ghost spirits run away. Quý vị không tin thì nhớ vậy thôi, nhớ thử biết mỗi lần mà bị ma quỷ nó phá, nó tắc quái, thì tụng tâm kinh thử, nó bỏ nó chạy. Yes, Anna. The Heart Sutra is 260 Chinese characters, very short. All you have to do is learn 260 Chinese words, and you got it. Tâm kinh có 260 chữ Tàu thôi, dễ thuộc lắm. Yes. Or you can learn in English too. Same effect. It doesn't matter which language you recite. Không cần biết cái danh từ, ngôn ngữ cái gì dùng gì, nó không quan trọng. Okay. Yes. Thầy con có kinh nghiệm về cái kinh này là sau khi con ở tù về được 5 năm gì đó thì con khổ liên tục 10 mấy năm. Càng ngày khổ con thấy con không có học của anh nữa. Giờ mấy vị tăng về con không học anh không có giúp mà người càng ngày không hết. Tối nó thấy ngày qua một vị tăng nói là cứ kinh này làm hỏi cái gì. Nói là cứ kinh càng nhã làm hỏi cái gì hoài. Thầy không hiểu. I don't understand what he's talking about. Tức là con xin quán âm giúp mà càng ngày càng khổ thì con nói mấy món. 15 năm đầu đó, sau khi ra khỏi trại học tập đó. Dạ ra cái tầm 11 năm thì có gì khổ rồi khi mình kêu quán âm giúp, càng lúc kêu không giúp nữa. Xong con nó không học với ngày nữa. Cái đời dân phàm phu như vậy đó, nó cầu cứu mình giúp nó hoài mà mình không giúp nữa, nó thôi tuôn thương Bồ Tát nữa. This man is so difficult. He says after he came out from the prison from Vietnam, in Vietnam, and he was suffering so much for the first 11 years. Okay, so for the first 11 years after prison, he would pray to One Yin Bodhisattva for help, and the more he prayed to One Yin, the more trouble and difficulties he's got. Từ 15 đầu tiên mà càng cầu Quan Thế Bồ Tát càng ngày càng khổ thêm. So what did he do? Typical of most Vietnamese Buddhist disciples. They say, the heck with you, One Yin Bodhisattva. I'm trying something else. Bởi phàm phu nó vậy, thứ nó là vô ơn bạc nghĩa. Bồ Tát mà không giúp là nó bỏ, nó ngoảnh lưng, nó bỏ nó đi ngay. You don't help them, they abandon you. And then what? Thì ngay cái đêm đó, con giái xong rồi con ngủ thì thấy một vị tăng. Con nói con học với tăng, con học với Bồ Tát không ăn nữa. Yeah, so that night he prayed to One Yin or whom? Con nói con chỉ nói vậy, con nói con cầu cho một vị tăng vậy, con học chứ mà không có học chứ. So he says, I don't want to learn from One Yin anymore. I only want to learn from a monk. Okay? Goodbye One Yin, that kind of thing. Bỏ con âm. And then that night he dreamt up, he saw a monk. And cái gì? Đọc tâm kinh đó. So the monk instruction is that don't ask for help, just recite the Heart Sutra. And what happened? You win the lottery? Có trúng số không? Từ đó giờ con
And I asked him, "Do you win the lottery?" He says, "No." But so for that lesson, he whatever happens, he bored. He didn't pray anymore. He didn't ask for help anymore. All right. So, because the Sutra says, wherever you see the five skandhas are empty, there's no need to be so attached to it. Có nghĩa là cái thân này, nó chỉ là huyễn, không cần phải chấp trước nó quá. Okay, slide 20, tấm 20. He made to India and stayed there for 15 years. Ngài Hiền Trang qua Ấn Độ, tới được Ấn Độ và ở đó 15 năm. And by then he was very famous, rất là ngài nổi tiếng dễ sợ lắm. And therefore the Indian monarchs, the emperors and kings would invite him over to their own countries, the small Indian countries, to lecture. Hồi đó ngài Hiền Trang nổi tiếng dễ sợ lắm. Mấy cái vua, mấy cái nhà vua đó đích thân mời ngài Hiền Trang tới nói pháp, thỉnh pháp ngài Hiền Trang rồi thuyết pháp cho đại chúng nghe, and so he visited over 30 countries. Ngài tới viếng thăm hơn 30 quốc gia khác nhau, and held many Dharma lectures before returning to China with the Buddhist text. Rồi thuyết pháp rất là nhiều trước khi mà trở về lại nước Hoa, đem kinh về lại. And he brought back quite a few rolls of sutras. Đem về rất nhiều cái cuộn kinh. And then he devoted his life to translating it. Rồi ngài bỏ cuộc đời còn lại để mà phiên dịch ra. Okay? And we're very fortunate because his translation is one of the best. Mình rất là may mắn tại vì những cái phiên dịch của ngài rất là hay, rất có giá trị. Particular again, our Heart Sutra is one of his translation. Tại vì cái bản tâm kinh này là của ngài dịch ra. Okay, and what happened is because his translation work, tại nhờ cái công phu mà cái công trạng mà dịch kinh của ngài đó, thì cái Phật giáo Đại thừa mới được thiệt sự là truyền bá qua có được cái kinh điển để mà người ta có thể nghiên cứu được. So what happened is through his work, the Mahayana scriptures, a good bulk of the Mahayana scriptures made it to China, officially made it to China. Okay. And by the way, he's also the first patriarch of consciousness only school. Ngài cũng là sơ tổ của cái dòng duy thức học. Tại vì lúc mà ngài ở Ấn Độ đó, ngài có tới tham phỏng đi học với một cái vị tổ sư của duy thức học bên Ấn Độ. Được ngài cái tròn kêu nó tới đây học với tao. So actually the patriarch called him over and said, "Come here, I will teach you consciousness school." That's why he brought that teaching back to China. Ngài được là người truyền nhân của cái vị tổ sư đó để đem cái pháp về lại cho Trung Hoa. Okay? Any questions? Consciousness school is one of the more difficult, advanced and more difficult schools of Buddhism. Cái duy thức học là một trong những cái tông phái mà bên Phật giáo nó tương đối là khó và cao siêu. Okay. Because it's very difficult, hơi khó, cái giáo lý nó hơi khó hiểu. The principles are quite difficult to understand, but it's a wonderful store of teachings. Để cái duy thức học rất là đặc biệt. Sau này cái gì mà có mở trí huệ rồi phải quay qua duy thức học để mà hiểu nó rõ ràng cái chi tiết hơn về cái trí huệ. So for example, after you become enlightened, I feel
that even though I don't have the time yet, I would love to spend more time studying the consciousness school so to get a clear roadmap of the consciousness. Thì người mà sau khi có hiểu một tí rồi nên nghiên cứu về duy thức học để hiểu hơn về cái thức. Okay. Yes, sir. Just available in English. I believe so. There are quite a few good translations, but as usual, unfortunately, the translation to English are not that good, in my estimate. Có người hỏi là có cái duy thức học nó có dịch ra tiếng Anh thì nó có, nhưng nếu cái người dịch á họ chưa có trình độ, thành ra cái sự dịch nó hơi lủng củng một tí. Because the translator's level is not quite there yet. That's why the translation is inaccurate. Okay? And that's the trouble with all the translation. Phiên dịch nó phiền dễ sợ. Khi bị đọc mấy cái bản dịch đó phải cẩn thận. Whenever you read a translation, be careful, look at who the translator is. Coi cái người dịch là ai. Yes, Anna. What is the concept of consciousness within Buddhism? Consciousness is described, for example, the fact you heard, for example, Anna, that the mind has actually 8 components, 8 consciousness. There are actually 8 major kind of consciousness. Thì có người hỏi là cái duy thức là học là cái gì, thì nói cái quan niệm, cái giáo lý là cái gì biết về cái thức là có 8 thức, đúng không? Cái đó từ duy thức học ra. That comes from a consciousness school. It's very well documented there. Quý vị quay về duy thức học nghiên cứu cái đó rất là chính xác. It's very accurate. Very clear, precise description of those 8 consciousness. 8 cái thức đó được trong duy thức học diễn tả, giảng rất là tường tận, rất là rõ ràng. That's why it's worth investigating. Okay. Anything else? Any other question? Yes. Thầy, bác nhạc thông tin là của ngài Quang Thanh cha của ngài được khen chứ không phải là ngài soạn ra. Đâu có soạn ra, chỉ dịch thôi. Bát Nhã Tâm Kinh từ từ thầy giảng, cái đó là của Phật dạy, không phải chứ. I'm not sure, to be honest with you. Ông này ông hỏi một cái mà thầy bị bí. Là ông nói là có phải là he asked me a question that I don't know the answer to. He says what he heard is the king says the Prajna Sutra is too long, and therefore as on slide 23 ở tấm 23 này, lát mình nói sao? Okay. It says the king feels that we are on slide 23. You will. Oh, by the way, the people online, I uploaded a new PDF file for the thing, so your slide number might be a little bit off because I don't know where I inserted slides anymore. But basically, on slide number 23, which chỉ đạo just make me jump over, it says. The Prajna teaching has over 600 roles. Cái Pháp Bát Nhã có hơn 800 cuộn luôn, 800 cuộn kinh luôn. And then condensed to 5,000 characters, is Vajra Sutra. Rồi trong 800 cuộn đó thì cô động lại chỉ còn 5.000 chữ tàu thôi, gọi là kinh Kim Cang. And then you condense it further to 260 characters, and that's a Heart Sutra. Rồi thêm cô động thêm nữa còn 260 chữ là cái đó là tâm kinh. The question here from this, I'm not sure that who condensed it. Thì thật trong cái tấm này thầy không biết là ai là người làm những cái chuyện này. Có phải ngài Hiền Trang á? I don't think so. Phải không? So he says he read somewhere this Xuan Zhang, someone condensed it, and I'm not sure it's him because he's one of the translators. There are 7 or 8 translations of this Heart Sutra. So he's a translator. He's not a condenser.
Theo thầy biết á, là có 7-8 bản phiên dịch của cái kinh tâm kinh này. Ngài Huyền Trang là một trong 8 bản. Thành ra 7-8 bản đó, thành ra chưa chắc ngài là người mà đã đấy. Nếu mà soạn chắc phải soạn từ bên Ấn Độ. Maybe it's been condensed in India. I'm not sure. Okay. Thầy không biết cái chuyện này. If anyone knows, please let me know. Okay. Ai biết yêu cầu nói cho thầy biết. Okay. I don't have access to that information. I will check. Okay. I don't think I have information. Thầy có thể điều tra nhưng thầy không có đủ tài liệu. Thầy không dám nói tầm bậy tầm bạ. Okay. I don't dare say things that I don't have. I'm not sure about. Okay. I can take chances with 1 or 2 individuals, but I don't want to take chance on elaborating on sutras. Okay. So he's a patriarch of consciousness school. Thầy ngài là sơ tổ của cái duy thức học bên Phật giáo mình. And a lot of monks and nuns study the consciousness theory, the consciousness school teachings. Rất nhiều người thầy đó nghiên cứu về cái duy thức học, tại vì nổi tiếng là rất là cao siêu. Because conscious school is supposed to be one of the more advanced Buddhist teachings. I think it's Nidya Magga, whatever is another name for it, and it's very, very advanced. And that's why if you're a monk, you say I study consciousness school, you are supposed to be a superior monk. So and that's one of the reasons I don't study it, because I'm just a stupid monk. Thường thầy, những người mà đi nghiên cứu duy thức học thì mấy người toàn là có căn cơ cao, còn thầy trình độ thấp thì thầy không dám nghiên cứu. Yes, text. The same teaching the Tibetans call mind-only school. The what? The Tibetans are always talking about mind-only school. The same thing. Yeah, it's I believe it's the same thing. Sounds like it. Yeah. There's no mind, it's only consciousness. For us, it's consciousness. The mind is the sixth consciousness. Tây Tạng có cái danh từ tương tự như vậy là cái tâm tông. Thì thầy nói chắc là cũng một loài, tại vì cái tâm thiệt là cái thức chứ không phải là tâm. Mình ở bên người Hoa gọi là thức chứ không gọi là tâm. Mind is only for colloquial words. Cái dùng mind, cái tâm là cái danh từ thông thường để người ta hiểu như vậy, nhưng mà thường cái thức hay là cái quan niệm của thức chứ không phải là tâm. Yes, yes. In Korea, we read Heart Sutra, but not translation, but the pronunciation in Korean. Just the Chinese character, but we pronounce it. The Chinese characters. But we have like 2 versions. One is the meanings, but we don't go by them. We just recite the Chinese characters. Oh, there's one version with the explanation, you mean? Yeah, but we don't really use that one. We use the Chinese character. The Chinese character is a translation from Sanskrit. Right. We use that one. Okay. Right? Yeah, it's the same thing. Pronunciation is slightly different. Yeah, I'm sure it sounds better in Korean. To me. To you, yeah. Not to me. Okay. Người bên Á Châu mình, người ta tụng cái tâm kinh này nhiều lắm. It's a wonderful sutra that is so fast, so short that you should recite it more because it opens your wisdom. Cái tâm kinh là nó ngắn mà nó rất là hữu hiệu, giúp quý vị phát cái huệ. Really. Okay? Any other questions? Có ai thắc mắc gì khác không? Slide number 21, tấm 21. The sutra, this sutra has a power. Cái kinh này nó có cái lực. Okay. That's why the ghosts and spirits run away when you recite it. Bởi vì khi mà quý vị tụng kinh này, ma quỷ nó tới nó phá vì nó sợ, nó bỏ chạy, nó có cái lực. It has a spiritual power from one yin, có cái thần lực của ngài Quan Âm. It has a wisdom power of Manjushris, có được cái trí lực của ngài Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát.
And nó có cái pháp lực from Universe Worthy Bodhisattva, pháp lực của cái ngài Phổ Hiền Bồ Tát, and it has nguyện lực của ngài Địa Tạng Bồ Tát, and it has the vow power of Erstwhile Bodhisattva. So it has all. It is supported by you receive the assistance of the four great Mahasattvas in Buddhism every time you recite it. Mỗi lần quý vị tụng cái tông kinh này là quý vị được cái sự hộ trì của tứ đại Bồ Tát, tứ đại mà Bồ Tát của bên Phật giáo, ngài Quan Âm, ngài Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát, ngài Phổ Hiền Bồ Tát và ngài Địa Tạng Bồ Tát. Okay. Slide number 22, tấm 22. We are discussing and providing a general cursory explanation of this sutra about. Mình đang giảng sơ về cái sơ lược về cái kinh. And when you say Heart Sutra, cái tên này là tâm kinh. Kinh nghĩa là gì? So what does sutra mean? Sutra is a general name for the Buddha's discourses. Kinh là cái danh từ thông thường của cái lời thuyết, những cái thuyết pháp của Đức Phật. Okay? And it usually has a lot of meanings, but we talk today about 7 meanings. Thường có cái chữ kinh nó có rất nhiều ý nghĩa, nhiều hơn là 7, nhưng ngày nay mình chỉ nói sơ đại khái, nó sơ 7 cái ý nghĩa của chữ kinh thôi. So when you see the word sutra, it carries several meanings. Okay, number one, the first meaning is that it's to string together. Sutra means to string together. Cái chữ kinh thì từ cái danh từ nước Hoa là chữ Hoa là chữ quán đó, meaning that you string together principles, a group of principles. Mình kết lại một cái số giáo lý của trong Phật giáo. Okay? That is the wisdom of the Buddhas. Cái này cái đặc biệt ở cái kinh là nó sự hiển hiện của cái trí huệ của Đức Phật. Okay? In order to help you break through your ignorance, the Buddha explains certain sutras. Okay? Để giúp chúng ta phá qua cái màn tan vô minh, Đức Phật mới dạy một cái kinh, giảng một cái kinh để mà chữa một cái bệnh đó. So a particular sutra is designed to fix a certain type of illness, a certain type of ignorance. Okay? So far so good? Okay? That's why he has to string together a series of principles that will lead us to opening our mind. Bởi vì Đức Phật bắt đầu giảng kinh để mà hướng dẫn chúng ta từ từ, để mà khai mở cái trí huệ, để mở cái màn đó vô minh của chúng ta ra. You see that? That's why you need to string together some principles. Đó là sự khéo léo của Đức Phật. All right. Number 2 is to gather in a track. Cái thứ nhì là cái kinh đó, nó có cái đối tượng. There is an audience for the sutra. Có một cái đối tượng cho kinh, người nghe kinh là người nào. You have to choose the sutra to explain to the proper listener. Mỗi cái kinh phải được giảng cho đúng người. Okay? It's not only you have to explain to the proper people, but also what's inherent in this is the timing. When you're supposed to explain that. Cái chuyện thứ nhì mà không phải chỉ chọn người đúng người, mà phải chọn đúng thời nữa. Okay? Because if it's the right person, but she's falling asleep and she's dozing off, okay? Then it's the wrong thing to explain to her. You should be telling her a joke or telling her ghost stories, okay? Tại vì nếu mặc dù người đó đúng, người đó có cái căn cơ để nghe được kinh này, nhưng đều hiện người đó buồn ngủ gà ngủ gật, thì không nên giảng như người ta, nên giảng chuyện ma quỷ để người ta tỉnh lại. Okay?
So there's an audience. Cái gì là có một cái đương cơ, cái người để thọ những cái pháp này. Cái pháp khí là ai? So who is the person? You should explain it to. Number 3, it's constant. Thứ ba là nó thường. What does constant mean? Constant means that the sutra does not change. Cái thường có nghĩa là không bao giờ thay đổi. Will never change. Okay? Không bao giờ thay đổi. What does it mean? It means that Shakyamuni Buddha explained it 3,000 years ago. Có nghĩa là sao? Ngài Đức Phật Thích Ca giảng cái kinh này 2.000 năm trước, 3.000 năm trước. Okay? The next Maitreya Bodhisattva comes around, he will teach the same principles, the same principle contained in the sutra. Tới phiên ngài Di Lặc Bồ Tát mà xuất thế, thì ngài cũng giảng kinh, thì cũng giảng cùng một cái giáo lý nữa thôi. Okay? So it transcends time, nói cách khác, nó không thay đổi với thời gian. Why is that? Tại sao vậy? Truth. There's only one truth. Cái sự thật đó, nó có một thôi. Nó không thay đổi với thời gian. Okay? If you really love someone, you should love her forever. Right, Tex? There you go. See? Tex knows. You never divorce people that you love. Look at him. So it's not love, let's face it, right? See, the girls are laughing. I really like it. To stab it and then twist. Yeah, it hurts a lot more when you twist it. Thầy nói chẳng hạn như nếu sự có thiệt sự mà thương yêu thì bây giờ không bao giờ mình hết, không thương người ta, ngừng thương người ta. Không bao giờ ly dị người ta. Okay, so the truth never changes. Cái sự thật nó không bao giờ thay đổi. It is not subject to popularity, to people's opinion. Sự thật nó không bị ảnh hưởng bởi cái dư luận, bởi cái sự khen chê. Not affected by praises, by criticism. Okay? Number 4, thứ tư, it's a method of practice. Đây là một cái phương pháp để tu luyện. Believe it or not, when I was practicing, I was in retreat. Quý vị biết không? Thì bây giờ thầy nói tiết lộ cái bí mật này nè. When I was in my retreat, lúc mà thầy đang vào thất đó, I had no temple, không có chùa. Okay? No teacher, không có thầy. All I had was a bunch of tapes and books from Master Hsuan Hua. Thầy chỉ có một số băng của Ngài Tiến Hóa và một số kinh điển của Ngài Tiến Hóa. Okay, back then there's no internet. Hồi đó cách đây 20 năm internet không có bao nhiêu hết á. Okay, so everything I had was hard copy. Hồi đó là thầy phải lật từng trang mà coi. Okay, so what did I do? Thầy làm gì bây giờ? What do I look? Kiếm đâu bây giờ? Okay, so every day I made sure, because this is what Hằng Trạng taught me. Đây là cái mà thầy nhớ ơn Hằng Trường. Hằng Trường nói, Hằng Trạng told me, he says, Master Hsuan Hua told him. Thầy nhớ là tại vì ông nói cái chuyện đó bắt đầu, chuyện đó thầy nhớ ngay lập tức. So I helped him is that Hằng Trạng was saying a lot of things, but when he started saying, Master Hsuan Hua taught us, I said, what? Okay. Hằng Trường nói cả ngày, nhưng điều lúc mà Hằng Trường bắt đầu có câu đó là Ngài Tiến Hóa. Tại because when he saw, I said, I said, yeah. And he said, but you know, Master Hsuan Hua said, and then I said, we all wake up. Chúng tôi mỗi lần nghe Ngài Hằng Trường muốn chúng tôi chú ý là bắt đầu nói là Ngài Tiến Hóa nói như vậy. Thầy nhớ câu này. So I remember, Master Hsuan Hua said something I'm going to share with you. Okay, I know many of you are going to leave me anyway, so I might as well share with you before you run away, you fail my test, you run away, saying, the hell with you, I don't believe you anymore. But you should believe Master Hsuan Hua. Thầy biết chắc chắn quý vị sẽ bỏ thầy. No two ways about it. You will leave me. You say, the hell with you. I know that.
Okay? The time will come. I know. Break my heart. Okay? Chị nhớ này, you have to remember this. Okay, you may be mad at me, but you should trust Master Shen Hua's teaching. Lúc đó mà quý vị mặc dù bỏ thầy thì phải đem ra cái lời dạy của Ngài Tiến Hóa. Okay? So he says, Master Shen Hua told him that every day when you meditate, when you go into a Chan retreat, you must read sutras. Ngài Tiến Hóa Ngài dạy, Ngài nói, con khi mà nhập thất, mỗi ngày phải đọc kinh. Dễ sợ không? Mỗi ngày phải đọc kinh. Đọc chú không là chết đó con. Cứ tưởng cả ngày đọc chú niệm Phật là chết đó. Mỗi ngày phải đọc kinh. Dễ sợ không? Those people out there, those you superior people who know what to do. Biết bao nhiêu thế gian như là thầy Trí Đức thầy nói, tôi biết hết tất cả phương pháp tu rồi. Tôi chỉ niệm Phật thôi, tôi chỉ trì chú thôi. Trì chú cả ngày mà không đọc kinh là chết. Ngài Thầy Ngài dạy phải đọc kinh. Mà Ngài nói rõ là Ngài phải đọc kinh Tam Giảng. Phải đọc kinh mà Ngài Tiến Hóa giảng. Tại vì đọc kinh không, nhiều khi hiểu tầm bậy là chết nữa. Thấy chưa? This is very, very, very wonderful instruction where I'm grateful to Master Hận Trạng. He says, Master Sri Hoa says, you should read sutras, you should read in particular my explanations of the sutra. Now you don't need me anymore, now you can run away. Bây giờ quý vị học biết bí mật của thầy, bỏ đi được rồi đó. Okay, goodbye. Be happy. I will miss you. Okay? And that's why I'm grateful to Master Hận Trạng. He did a lot of good things for me. Thầy Hận Trường dạy thì nhiều cái quan trọng dễ sợ. So when I was in retreat, I made sure I studied Master Shen Hua's and the Patriarch's teaching. I brought in that. Rồi sau thầy còn vừa nghiên cứu sách Ngài Tiến Hóa và như cha hàng, nhưng when I would investigate a sutra like the Heart Sutra. Thành thầy nghiên cứu cái kinh cha hàng như kinh Tâm kinh này. Okay, I would read his explanation. I said, I don't understand this. What to do? Đọc nhưng Ngài Tiến Hóa không có hiểu. So I read the Patriarch explanation. Rồi thầy đọc những cái chú thích của các ngài tổ sư khác. I only read the Patriarch's explanation. Thầy chỉ đọc những cái chú thích ngài tổ sư thôi. And I read more, and I started reading more and more of the other monks, and later I found the other monks are all wrong. Cháu phải mấy cái thùng rác trong đầu đó phải đổ hết. Mấy ông thầy mà không phải tổ sư giảng tầm bậy hết. And I later realized, years later, I got into bigger trouble. Sau này càng tu càng bị kẹt thêm. And I started pulling out these things, these teachings. Xong rồi thầy mới nhớ lại những cái lời dạy này. Okay? And I realized that the non-patriarch's explanation are off. Sau thầy mới thấy những cái người mà không phải tổ sư giảng mấy kinh này, họ giảng trật. Nó bị lệch một tí. It's a little bit off. Đường nó thẳng nhưng mà lại đi xéo là chết rồi. Là xuống hố đó. Không bao lâu thì xuống hố đó. If the road is straight, you're off by hair, you go off the cliff. Nó dễ sợ như vậy. How scary it is. Okay? Good luck. Nice to know you. Chỉ lệch một tí là chết. Nó dễ sợ lắm. I mean, it's scary thing. Thành ra mấy ông này nói tôi nghiên cứu mạng. So all these monks, great monks and nuns said, I know everything there is to know about Mahayana because I read them all. I know about Master Shen Hua, I know about the Patriarch, I know about Master Jin Kung, I know about Master Hận Trạng, I know about all these people, okay? When you get there, you say, oh my God, they all contradict each other. Thầy biết bao nhiêu người nghiên cứu mạng với sợ nó là
Tôi biết cái pháp làm sao tu cái chú này, làm sao mà tôi tu cái niệm Phật, làm sao tu thiền, là sách nói rõ ràng mà ông Bình Hóa cũng nói như vậy luôn nữa mà ý chắc vậy đó. Rồi khi mà tới lúc đó cái vị thấy là mấy cái bụng như nó chọn nhau loạn xe ngồi hết đó. Đó là khùng. Lúc đó mới biết đó là gạt. Cái tổ sư là vất, không phải tổ sư là vất hết, không được coi. Nhớ không? You remember that? Non-patriarch, throw them out. It's a waste of time. Họ chỉ lật một cái là họ giả một câu mà trật một cái là cái vị chết. If they're off one of the statement of the explanation, interpretation is wrong, you go off the cliff. Nó khiếp như vậy. Ngân đừng tưởng đâu, truyền cái pháp là chưa là không phải bán ân huệ nữa. Truyền pháp là chết với họ. So if you think they give you transmission of Dharma and say, I'm giving you such a wonderful Dharma, you know, it'll make you so rich, make you enlightened. Good luck. Kim Ning totally unimpressed. She says, she had this smirk on her face. Yes. Any questions? Tại nhiều khi cuộc đời mình hên dễ sợ. Tới gặp ông thầy nói một câu mình nhớ, mình may nhờ cái lời đó mà mình đỡ, mình mới thấy được cái tầm quan trọng của cái người thiền trí thức. That's how because of Master Hồng Trang's teaching, I still am grateful for that tip. That I realized the importance of a good knowing advisor. Okay, mình thấy được cái tầm quan trọng của thiền thức. Nguy hiểm dễ sợ lắm. A lot more than you think. Yes. Kinh nào đọc để làm cái gì? Tâm đắc nhất này là sao ha? Tâm đắc là Ngài Tiến Hóa hả? I don't understand him. How can I get his tâm đắc? I don't understand him. I just read. It doesn't mean I understand. Someone asked me, it's Vietnamese. The Vietnamese said, what is your favorite explanation of Master Shen Hua's sutras? I said, I don't understand any of them. How can I be any of my favorite? See? I'm very Vietnamese too. Yes? I have a question. You said that it's important to do publishing of the sutra. Yes. Right? It's a monastic when you get to a certain point. But if you say only patriarch or Master Sangma's communication is the one that you stick with, it's kind of like contradictory to me in concept. That, like you said the master needs to do the work, publication of the sutra. Yes. But meanwhile, you say that's the only thing you need to stick with. So can you tell me why? When you cultivate, cultivating is okay. You can read anything you like. It's only like general knowledge to you. So you can talk about anything. You can talk about George Clooney getting married. You can talk about buying a BMW M4. Who cares? It's street talk. But when you cultivate, you cannot afford to speak to deal with nonsense, because they will pull you off course. Okay? Here's the secret. The sage's teachings are designed to help you keep you on track. Okay? You follow the instruction, you stay on track. You will not go off course. These non-patriarchs, they read all the patriarchs' teachings and they combine them, they synthesize them, they merge them together, okay? Because they use their thinking mind. When you interpret the teachings, that's when it goes wrong.
cái người tổ sư đó, cái lời dạy của ngài đó là cái lời dạy để giúp quý vị giữ trên cái đường rầy. Tất cả lời dạy tổ sư để giữ quý vị trên đường rầy, không bao giờ để quý vị lọt hố hết, không bao giờ hết. Never. The patriarchs, they never do anything. All the patriarchs' teaching are to make sure you're on track. Okay? So you follow the instruction of the patriarch, you cannot go wrong. You will get there. Okay? So what happened is these non-patriarchs, monks and nuns, they do a lot of research. They read a lot of books. Các vị mà không phải thầy cô mà không phải tổ sư đó, ngài các vị đó bỏ rất nhiều thời giờ để nghiên cứu kinh điển. Okay? Thì họ không hiểu rằng mỗi cái tổ sư họ có cái dùng của cái lời dạy của họ dùng nó khác nhau. Bắt đầu họ phối hợp lại những cái lời dạy khác nhau thì họ không hiểu, họ phối hợp trật một cái là cái đường rầy nó không còn đúng nữa. Mà họ không biết. Quý vị tiếp này quý vị chết ráng cái chịu. So that's why when I cultivate, I'm very conservative. Mỗi lần thầy tu thì khuyên quý vị là phải rất là bảo thủ. Không phải tổ sư, đừng có đọc, khoan đọc cái đó. Sau khi quý vị hiểu rồi, nhìn cái biết ngay nó sai, mình after you really understand, you take a look, say, that's wrong, it's not supposed to be like that. Quý vị trước khi mà mở trí huệ chân chính, không thấy được, không hiểu được. Quý vị đâu biết trắng là đen là gì đâu. Còn cái người mà không phải tổ sư tôi giảng xám, họ đâu có biết xám là cái gì đâu. Họ không hiểu được, chịu thôi. Okay, just a little tip. Okay, you can thank Master Hận Trạng for that. Ngày hôm nay quý học để cái đó từ thầy Hận Trường đó. See, Hận Trạng, we don't like each other. I'm still grateful. Okay, I got his disciple, so what do I care? Okay, any questions? Ai thắc mắc gì khác không? All right. So the method of practice is very important. Cái phương pháp tu nó quan trọng lắm. You have to learn the proper way of practice. Quý vị thành thầy nhấn mạnh cái chỗ này là quý vị phải học cái phương pháp tu đúng. So what happened is that when I was doing my retreat, lúc mà thầy tu đó, okay, I follow. You look at the patriarch's teachings. Quý vị nếu mà chú ý tới nghiên cứu cái lời chú thích của các ngài tổ sư đó, okay, they spell out the method of practice that the Buddha does not in the sutras. Thành lúc mà quý vị đọc cái chú thích như vậy đó, các ngài tổ sư đó, cái việc làm tổ sư là giảng thêm cho quý vị cái phương pháp để mà hiểu được cái lời kinh. Hiểu chưa? Tuyệt vời không? Okay? Okay. Number 5. Any questions? No? We have Vietnamese classes, by the way, next week. Those of you who like to learn Vietnamese so that you understand my I'm kidding. I forgot to translate into English. Very important point. When the Buddha explains sutras, the sutras has very profound principles, right? So the patriarchs, what they do is they help you shed light on the meaning, but you still cannot understand it because it's too profound. So what do they do? They will show you, you pay attention, they show you a certain way of practice in order for you to penetrate the meaning. You follow the instructions, you will understand. Tại cái vị tổ sư nó quan trọng, thầy nhắc lại cái vị đó. Cái tổ sư, việc làm tổ sư nó khác biệt mình chỗ đó, như thầy nói tầm bậy tầm bạ được. See, I'm not a patriarch, that's why I can talk anything I please. I talk about George Clooney, I talk about Woody Allen, Adam Sandler with Netflix.
Hillary Clinton. I don't care. I talk anything I please. Mình không phải tổ sư mình nói, mình mình nói nữa. But when you patriarch, it's like, I need to show you how to do it right. Tổ sư không đùa giỡn được cái mà. Okay. Tổ sư phải chính chắn đàng hoàng chững chạc, đâu có tầm bậy với thầy được. So the patriarchs, they show you how to do it, what to do. Thành cái tổ sư nó quan trọng, họ quan trọng vậy đó. Họ chỉ cái cách để mà thông đạt cái kinh điển, phải làm cái gì mới hiểu được cái kinh. The patriarchs show you what you need to do in order to penetrate the meaning of the sutras. Okay? That's why the method of practice is important. Bởi cái phương pháp nó quan trọng. Okay? Number 5, bubbly spring. Thứ 5 là suối phun, dùng chuyến. Đấy. Dùng chuyến. Suối phun. Bubbly spring. What does it mean? The sutras, okay, has endless layers upon layers of meaning. Kinh nó tuyệt vời lắm. Kinh nó có từng vô tầng cái lớp của ý nghĩa. Okay? It's endless the meanings. Any questions? Any questions? You should be asking a question. You're not? Okay, then I won't force the issue. Đáng lý cái phải hỏi để thấy hiểu thì. If you don't understand, I don't need to go there. Number 6. Maybe someday in the future you'll ask me, the right question. I will explain you why it's endless. Trong tương lai thầy nói để thách thức những người nghe trong tương lai, nói mà tới phần này thầy giảng là cái phần là vô tận này, có người hỏi đó thầy mới nói trả lời. If they ask the right questions. Nice try. The question has to be right before I answer. Hỏi đúng thầy mới trả lời, hỏi trật thầy không trả lời. Okay? Number 6. The carpenter's plumb line, the marking line. Thứ 6 là cái dây mực. This is still right now the case when you need a straight line, you use a plumb line. You pull it out and you snap it. Ping. Okay, when you do flooring, nhà anh quý vị làm lót gạch, quý vị phải gạch cái đường cho nó thẳng thì quý vị dùng kéo cái dây mực đó, dùng đó kéo nó ra, xong rồi căng nó lên, xong thả cái bứng, rồi nó có cái vết ngay lập tức. Okay, why is that? You need a reference line. Okay, quý vị phải cần cái dây mực, okay, cho nó thẳng. Okay, you need references. Cái việc phải cần cái điểm nương tựa, cái điểm reference. What's reference point in Vietnamese? Cái điểm. Wake up. Cái cô này bây giờ cô lười để sợ. Đã lâu rồi. I mean, I've noticed for last year, so she doesn't translate from Vietnamese for me into English. Cô điền Kim điền thầy lười, thầy để ý tại vì cả năm rồi mà thầy không dám nói, tại còn cô người Việt Nam cuối cùng ở đây thôi. She's the last Vietnamese who can translate for me, so I didn't dare put pressure on her. Things I do to explain sutras. Đường tham khảo. There you go. Okay, you need guidelines. You need reference points. Okay, the straight line. Okay, so that why you need a straight line? Tại sao cần đường thẳng để làm cái gì? Aesthetics, thứ nhất là nó đẹp, right? And what's more important? Quan trọng nữa, tại sao cần cái đường thẳng hả Điền? That's correct. And what else? Cho nó đúng. Yes. Tại sao cần đường thẳng? The shortest distance. Đường thẳng là cái đường ngắn nhất giữa hai điểm.
You want to get there sooner, you want to move straight. Thẳng thì nó lẹ nhất. Right? Speed. Nó lẹ nhất sợ. If you have the right instruction, you get there a lot sooner. Quý vị mà được cái lời dạy đúng, lời chỉ dẫn đúng, vì tới đó rất là lẹ. Right? Alright, number 7, cuối cùng. A path. Con đường đi. It means that I just added it today because and before that I didn't have things like never change and endless and guidelines and so on because there's no references in my prior notes. Mới thêm, em mới thêm mấy cái này. To be applied, the path. What's a pathway? Con đường để làm cái gì? Có nghĩa là you have to put into practice in your daily life. Nghe kinh để mà áp dụng trong mỗi ngày của mình, trong cuộc đời của mình. You listen to the sutras in order to take something out of it and use it now, every day. Most of you go to sutra lectures like Anna and say, oh, I have some free time. Rather than going shopping, I mean, do something more sophisticated. Okay? Attend Master Yung Hua's lecture. You attend it in order to get a few tips on how to apply it towards solving your daily problems. Nghe giảng kinh để mình học một vài cái cách để mình giải quyết những vấn đề trong ngày của mình. That's what it's for. Nghe kinh để làm chứ. You think you read sutra, you listen to sutra lectures in order to become enlightened? Cái vị nghĩ nghe giảng kinh để mà đắc giác ngộ, you shouldn't come here. Nghe giảng kinh, excuse me. You should come here too, but nghe giảng kinh mà đắc giác ngộ, tới đây lắm. Thì nó cũng nên tới một tí những điều. Okay? How do you think you become enlightened? Cái gì biết làm sao cái vị đắc giác ngộ không? Yes. Master, the challenges outside of the people are very tough. Overwhelming, yes. Mm-hmm. And but by cultivating, not necessarily we're gonna gain any of these concepts to be applied in daily life. It helps also to cultivate in order to be able to have this clear mind and all those challenges. Right. Precisely. You see, I'm very low level. I don't have any real wisdom. But to me, in order for you to become enlightened, you cannot give up. Most people give up before they get enlightened. They give up because they don't know how to solve their daily problems. So they talk about, I will make you enlightened. I don't believe it. I say, show me how to make more money. Show me how I get a bigger temple. Show me how I get more disciples. Then I believe that you can help me become enlightened. Thành quý vị biết không? Thì thật là như vậy này. Thầy không có trí huệ gì. Thầy tin rằng quý vị không thể nào giác ngộ được nếu như quý vị không biết giải quyết một vấn đề một trong ngày của mình. Tại những người mà không giải quyết những vấn đề thường ngày của mình sẽ bỏ cuộc. Đừng nói chuyện giác ngộ. Okay? You give up. You don't go to the temple anymore. Quý vị không tới chùa nữa. Không tới nghe giảng kinh. You don't listen. You go and listen to sutras lectures anymore. It's because it's useless. Enlightenment is something you don't even see. Cái giác ngộ cái gì mình không ai thấy được hết. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Master, but involving experience of the sutras is an endless resource of wisdom or teachings or.
endless because basically it's endless because of your level. Câu này cô bắt lẽ thầy. Đề tài về cô này tội nghiệp, lâu lâu mới tới nghe giảng kinh rồi thầy phải giảng rồi. She's making my life difficult, but since she only comes here occasionally, and she makes so great sacrifices to come to the temple, so I will make an exception today. If there's a young lady back there, look at her face, and she says, "Oh my God, Anthony, an hour, I can't stand it, an hour and a half, and this is too much for me." He talks to ghosts and he talks about enlightenment. It's absolutely useless to me. And for you, my dear, I want you to feel like you contributed today because of your presence. I explain more than I should. Okay? Fair enough? You should feel good. Tại cô này cô tới mà cô lần đầu tiên mà ông thầy nói trên trời dưới đất không, thầy thấy tội nghiệp. Thầy thôi mình giảng nhiều hơn mình thầy gọi là mình đáp ơn cô này. Endless, why is it endless? Because you are endless. Tại vì cái người nghe nó vô tận. The sutra can be explained to suit your level understanding. Cái kinh đó, cái giáo lý Đức Phật đó, có thể giảng theo cái trình độ người nghe. Okay? It's not a rigid thing where you go and you explain the Heart Sutra. When it comes to the word sutra, you need to explain this way. No, you explain a certain way that will make it appealing to the listener, interesting to the listener, useful to the listener. Make sense? Giảng kinh đó, nó không có cứng cắn đâu, nó không cứng cáp đâu. Giảng kinh nó rất là uyển chuyển, tùy cái người nghe. Người nghe mà có khả năng bao nhiêu thì mình giảng bấy nhiêu. Ok? Chứ không phải cần giảng một cái đường thôi. Thành ra cái kinh Phật nó hay vậy đó. Cái người Pháp Sư đó có vô tận cách để mà giảng kinh. A particular sutra has so many ways to be explained. Okay? So you could ask me next question, because the young lady might ask me, right? She might say, it's right on the tip of her tongue, I think. She says, well, how come I read all these sutras? They all say the same thing. Con người có thể có câu hỏi, tại sao mà thầy nói cái tạng vô tận, tại sao không đọc mấy cái chú thích nó có giống nhau hoài vậy? Phải không Trí Đạo? Ông thầy giống nhau, right? Hòa thượng này giống kia, hòa thượng kia giống ông thượng tọa kia, thấy không? Hơ sang is the same as the next hơ sang, and next to the sang zhuo, and next to stupid, similar to stupid people like me. Why? Tại sao giống nhau vậy? Because we read from the same internet source. Giống nào? Tại chúng tôi đọc cùng một cái bản ra hết. No? What else? What's another reason? Có lý do nào khác nữa? Tràng, tại sao vậy đó? Tràng thử ngồi yên thân này nha. Cái tiếng rưỡi ông thầy cũng né Tràng. I see the last hour and a half I avoided Travis. I never called on his name until now. So why? What's another reason why is that all the explanations are the same? Close, no cigars. Gần trúng. Yes, Kim Điệp. Come to your rescue. Your buddy's rescue. Giúp bộ đi. It's okay. Ai biết không? Nonsense. Yes? Why? Yes. Đúng. That's very true. Okay, next. I'm kidding. Đúng. What happened is this. It's because a listener. You guys are so confused. You can not go beyond that. You still don't get it. Nói luôn đó tới, nhai luôn nha tới, quý vị vẫn chưa hiểu như thường. That's the problem we have.
ông pháp sư nó khổ dễ sợ lắm, cứ nói luôn, nó tới nhìn cái mặt cái vị cứ đờ đờ vậy. Nói một lần giảng kinh nhìn cái mắt cái vị, mắt người nào cũng lờ đờ. Okay, every time we explain sutras to you, I look at you into your eyes and say, "Oh my God, she still doesn't get it." So what can we do? You have to repeat the same thing over and over again until you get it. Okay. Căn cơ của người. Tại vì bởi vì cái người ta nghe kinh nó quan trọng dễ sợ lắm. This is why it's so, your presence to the Sutra lecture is very, very important. Thành quý vị đừng có tưởng khi quý vị tới nghe giảng kinh như vậy đó, quý vị đang cống hiến cho cái Phật giáo, chứ đừng tưởng mình ngồi tới phí thì giờ đâu. Quý vị đang tạo pháp thí, đang làm pháp thí luôn nữa, hiểu không? So when you get the time to go, miss, even for the first time to Sutra lecture, you actually are making contributions to the comprehension of the sutras, to the human store. You see that? See how important it is? Cái chuyện cái việc nó quan trọng, nó phải chuyện nhỏ đâu. And in the future, your children will look and they say, "Oh my God, thanks to my father, my mother. Now I have a chance to understand it, and be as wise as my father and my mother." Sao con cái vị nói, nhờ cha mẹ tôi đã từng nghe giảng kinh, giờ tôi mới hiểu được cái trí huệ của cha mẹ tôi, có được trí huệ của cha mẹ tôi. Okay? All right. All right. So the pathway. Number 7 again. Finally, the path meaning you have to walk it. Okay? You have to use it. Quý vị phải biết, học để mà dùng. Okay? Any questions? 23. We talked about this already. Nói cái 23 này. So that's for your homework, for Trí Đạo homework. He should go and research who did the condensation. Tại vì ông Trí Đạo là người đã nêu ra vấn đề này, thì ông có thể tự tìm giải quyết cái này. Ok, nghiên cứu giải quyết là ai là người vắn tắt nó lại, cô động nó lại. Huh? And? In China? Oh, really? It may make sense. Cũng có lý lắm. Ông này cũng nói là có thể cô đồng là bên Trung Quốc. It may make sense. Maybe he's right. Thì khi hai người này có lý. Let's see, conspiracy. Yes, text. Is there a translation of the full 600 goals available in English? Oh, it's humongous role. I saw the entire Prajna division. Where? In Taiwan. In Chinese. In Chinese. They offered it to us. They offered to brought to the temple. You see, the Chinese are very, very interesting. They would spend a lot of money, spend thousands of dollars. Each set like this costs thousands of dollars. Okay. Yeah. And they would buy like 20, 30 sets, 50 sets. Okay? They offer it to the temple. That's how the Taiwanese support the temple. Bên Đài Loan thì gặp thấy được một cái bộ bát nhã là nó dày, nó biết bao nhiêu sắc dày cộm như vậy nè, beautifully bound, it's gorgeous, and they gave it to our temple. Hình như hồi đó họ cho khoảng những 30 bộ là 50 bộ bát nhã như vậy to the temple. So they came around and they said, anyone wants a prajna set? Mấy ông thầy tri khách đó mới đi hỏi, ai có muốn lãnh một cái bộ bát nhã hay không? Okay. I said, of course, I raised my hand immediately, being my greedy self. Thầy bỗng nhiên thầy giơ tay ngay lập tức. I was one of the first hands that rose. Thầy giơ, người đầu tiên giơ tay là thầy. Lòng tâm rất là tham lam. And he says, okay, you will get. And he looked at me and says, only requirement is that you need to read it from front cover to back cover.
Ông thầy ông nhận nó mặt thầy ngay đó, tại quen nó, ông thầy tham rồi. Thành ra ông nói có cái điều kiện nhỏ nhỏ là ông phải đọc từ đầu chí cuối mới có quyền nhận cái này. It's not in English. In Chinese. It would take me at least 10 years. Mà đọc từ đầu từng chữ, mà từ đầu chí cuối là tốn thầy tốn nhất 10 năm rồi. I don't think you find an English translation anytime soon. Here's the point, text. You should not be stuck on the size. This is like most Americans are. Okay? Okay, we're not going there. I apologize. It's texting me, and we have this thing going on the last 6 years now, 7 years now. It's sick. What happened is that you go for the essence of the teaching. You don't go for the volume. Once you grasp the essence of the teaching, then you can read the rest of 600 roles. It's not beyond that. All the principles taught in the rest of 600 roles of sutras are all contained in the 500 characters in the Vasha Sutra. 5,000. The 5,000. I'm sorry. Okay. We explained that thoroughly for the last 3 years already. Right. So all the principles contained are right there. Anh ông này ông nói tại sao tôi muốn đọc cái bộ Bát Nhã, tại nó ông cần đọc bộ Bát Nhã tại nó dài quá này. Okay. Thường mình học kinh đó, mình học cái thể của cái kinh, chứ mình đừng học cái chữ. When I explain sutra, I explain the essence, the substance of sutra. The words are not that important. This is why teachers like Master Hsuan Hua, he uses very simple words to explain sutras. Instead of staying with the technical terms, he uses very simple terms to help you understand, to help you grasp the substance, not the words. Thành ra khi vị biết Ngài Thanh Hóa thì mê Ngài Thanh Hóa vì vậy. Thì Ngài Thanh Hóa Ngài giảng kinh, Ngài không dài dùng những cái danh từ mà nó quá chuyên môn đi, nó quá khó hiểu đi, mà Ngài dùng những cái danh từ rất là giản dị để giúp quý vị đắc được cái thể của cái kinh, hiểu được cái ý nghĩa của cái kinh, chứ không phải để nhớ cái chữ. Cái chữ nó không diễn tả được cái thể của cái kinh. Cái danh từ nó không diễn tả được. See, you don't need vocabulary. Cái lời Phật dạy đâu cần phải danh từ chuyên môn mới là hiểu được đâu. Hoàn toàn không có chuyện đó. Những người mà hiểu được đắc được cái thể như Ngài Thanh Hóa dùng chữ rất là giản dị để mà giảng cho cái vị hiểu được cái thể, lấy đắc được cái thể. So the people who are enlightened, like Master Hsuan Hua, who understands, who have obtained the essence of the sutras, they don't use a lot of specialized words to explain sutras. Instead, they use very simple words to help you grasp what you're supposed to understand. Okay? And make it more available to first-timers as well. Ngay người mới tới nghe tôi không hiểu được nữa. Okay? So don't be stuck in the 5,000 characters. I should stay the 5,000 characters. And 600 characters, 200 characters here would be also pretty good. I go middle road. Thường thầy chọn đi trung đạo, đi ở giữa đó. I don't go for the most one or the smallest one. Thầy thích ở giữa. Okay? So if you want, so in answer to your question, to your objection, you should read the Vasha Sutra if you really want to understand the principles of Prajna teaching. It's right there. Over and over again. And when you come to think of it, I read it to myself, the Vasha Sutra, occasionally. And there are things there I'm still discovering. I haven't had time, the chance to explain to you.
the last 3 years. Nếu thầy đã đọc kinh Kim Cang lại, sau khi giảng 3 năm bỏ 3 năm giảng kinh Kim Cang, thầy bắt đầu đọc lại cái kinh thôi đó, thì bắt đầu hiểu có những cái hiểu khác, cái nhìn khác mà trước không có thời giờ mà giảng cho quý vị nghe. Yes, xin chào Shik. Vajra Sutra is also condensed or written or just Christianity Sutra? It seems to be condensed according to this my source. It's to be condensed to 5,000 characters. Okay, and you know, the person who condensed these Vajra Sutra, this person is incredible. I would not dare do that. Think about it. How would you dare? Would you dare, sir? You feel you're so wise that you can get 500 rolls of teachings, of the Prajna teaching, condensed to 5,000 characters? That's incredible. Incredibly wise. You have to know everything that's known. And you have to know the relative importance of everything. Nên quý vị tưởng tượng cái người mà có trí huệ đến độ mà dám cô đồng lại còn có một cái bộ bát nhã, còn có một thành cái kinh Kim Cang, người trí huệ kinh hoàng, giỏi dễ sợ. Giỏi, this monk, I mean, this should be idolized. It's I would tell you it's not, you know. My guess is that it's probably the Buddha. Yeah. It's not a regular monk. Đối với thầy đó, okay, I would never do that. Because if I do that, I'd be so fearful I would miss out on one of his teachings. Tại vì thầy không bao giờ là dám làm. Tại thầy sợ là nếu mình làm như vậy, mình sẽ bỏ sót một cái giáo lý rất quan trọng của kinh Bát Nhã mà Phật dạy. Cái tội nặng lắm. If I leave out any principles in the Prajna teachings, in my conversation, would be grave offense to me. I don't think most monks would dare do that, including Sri Sang. Thì chắc chắn Ngài Hiền Trang cũng, nếu không phải là Ngài người làm cái này, không dám làm đâu. Sợ lắm. I mean, you don't do that. Only Buddhas would dare do that. Như Văn Thù Sư Lợi mới dám làm, Quán Thế Bồ Tát mới dám làm. You know, you're talking about Guanyin Bodhisattva, you know, appearing as a monk to do this, or Manjushri appearing to be a monk to do this. Not a typical monk. Không phải là người tăng tầm thường đâu. Yes. Well, I'm convinced that's a natural origin of Buddha. So I can easily believe that the Buddha came back to me. So my point is that I was never serious about figuring out who condenses it, because the person who condenses it would not want you to know. They'll be calling you day and night. Master, I'm sick. Master, I don't know which business name I should use. You would not believe the kind of crap I'm receiving nowadays since I got on Vietnamese TV. My question's now like 2 pages long. My master, you know, I'm 24 years old. When I was 5, this is what happened to me. And when I was 6.5, my brother did this to me. And left such a scar in my mind that, you know, it broke my heart. And I can't recover in such sob stories. Cả ngày đọc mấy cái câu, trước câu hỏi là khoảng như 2-3 câu, một hai phần thôi. Before my questions like 1 or 2 sentences or 1 paragraph or 2 paragraphs. Now it's 2 pages. I don't know these people who think they have time to read, you know, their whole life story. Okay? So that's why, Anna, if you're able to do this, you don't want people to know who you are. That's why the name is left out. I would be surprised if Sri Giang would let people know that he condensed it.
because then people wouldn't leave him alone. His fellow translator would be knocking his door. Venerable Xuan Zhang, do you need more rice? Oh, can I offer you some soy milk? Fresh from the store. It's good for your body. We want you to live longer. And by the way, next week my mother is coming. Can I bring her by to see you? You see that? That's why they don't want you to know. Got it? If you're really good, you don't want people to know. There's no way. Just 24. Thầy giảng cái việc nghe, thầy nói lý do mấy cái người này, mấy người làm cô đồng được, mấy cái là Phật, cái trình độ Phật chứ không phải là Đại Bồ Tát, chứ không thể nào là người tầm phàm phu đâu. Ở như Quan Âm Văn Thù Sư Lợi nó, tại sao vậy? Tại vì họ lộ ra một cái là người ta tới ta quấy nhiễu ngày đêm. Đâu muốn ai biết đâu. Cái chuyện mà làm đấy, chứ đâu phải muốn người ta biết mình. Okay, tâm humble. Number 4. This very concise sutra that summarizes the prajna teaching. Kinh 260 chữ, nhưng đều rất cô đọng, rất là chính xác. The sutra, typical sutra has a preface, main text and transmission parts. Mỗi kinh thường có cái 3 cái phần giới thiệu, cái phần giáo lý chính và cái phần lưu thông. Okay. This sutra has only the text part. Kinh này để đỡ tốn thì giờ chỉ có cái phần giáo lý chính thôi. And we need to do that. We need to cut out on the TV program because we spend at least 2 minutes in front and say, today's program is brought to you by Lu Mountain Temple, located at 705 Rosemead Boulevard, and so on. Rosemead Drive, whatever. Mooney Drive, whatever. It's 2 minutes. Don't have time for that. So this sutra delves right into the heart of it. Kinh này anh đi thẳng vào cái giáo lý luôn. Of 8 versions, the other 5 have all 3 sections. Có 8 cái bản dịch thì có 5 cái bản dịch nó có đủ 3 phần. See, so the different tùy cái nguồn gốc họ có cái bản nó khác nhau tí, cái sự cô động nó khác nhau tí. So depending on the sources, it varies. Okay? Any questions? Transmission usually means that the listener, like you, gets so excited from today's lecture and they say, "Wow, this is so great! I love this sutra. I like Buddhism. I want to become Buddhist. Take the 5 precepts." I'm kidding. And they're so excited and they said, "Oh, this is so wonderful. I'm going to go home, put that into practice, and tell people about it." Cái lưu thông là đại khái là có 2 phần. Những người nghe xong ta thích thú quá, sung sướng quá này, có một cái pháp lạc. When people listen to the Buddha's lecture, as soon as Buddha finishes speaking, they're all in samadhi. Phật mà đang thuyết pháp á, người nghe thuyết pháp á, Phật giảng xong một cái là họ nhập định hết. They all enter samadhi. Thành họ sướng quá đấy. They're so happy. Okay, and that's why I say, I feel so good. I wonder I feel so good. I learned so much. So I'm gonna go home and I'm gonna put everything I learned into practice. And then guess what? I'm gonna tell my mother about it. I'm gonna tell my father about it. I'm gonna tell people about this. That's called transmission. Bởi vì mới gọi là lưu thông. Họ thích quá, họ muốn nói người khác nghe. Tự động. Okay? And actually, it's not how it's described. It's described in. Can we remove this web companion thing here? It bugs me every single time I lecture. Cái thiệt ra trong kinh chị nói,
Trong kinh chỉ nói là người nghe hoan hỷ, rất là sung sướng và đảnh lễ Phật và rút lui. So all that happened in the sutra is that the sutra text actually says that the listener is so happy that they bow to the Buddha and withdrew. Okay, but I did some editorial comment for you to understand that why do I dare say that actually they're telling their friends and their acquaintances about it. Tại sao thầy dám cả gan nói là họ sẽ nói cho bạn bè nghe? Why is that? Mystics. Tại sao vậy? Why am I so liberal? Hey, you see this? You see this thing here? Can you read it for me? It pops up every minute. Wait, it's coming back. Don't go away. Okay, so how do I dare take liberties like that? Tại sao thầy dám cả gan như vậy? Hiền Trì, tại sao thầy cả gan như vậy? Kinh đâu có nói đâu, mà thầy dám nói là họ về nói cho bạn bè nghe. Tại sao vậy? Thầy phải bịa chuyện ra mà nói cho hết thì giờ. I mean, I need to fill up my 2-hour time slot. Tại sao vậy? Tại sao? Tại sao? Tại sao? Tại sao? Come on. It's not time to fall asleep yet. It's still 7 more minutes. Why is that? I dare say the sutra only says they are so excited, they're so joyful, they bow to the Buddha, and they accepted the teachings, and they withdrew. And I dare say that actually they go back and they talk to their friends and they say, wow, you should, you know, this is these beautiful principles. Yes. You. Yeah. The opinionated one. Why? Why am I so how do I dare say that? What's the basis? Somebody get me a gun. Yes. Very good. Đúng rồi. That's part of the reason. Cái đó là lý do quan trọng đó. Very important. Họ đổ phước rồi, cho nên cái giây phút mà các bạn ta tập giảng họ đổ phước, họ gặp thật là sao? Làm sao biết? Đổ phước mà họ hiểu được cái mà bây giờ mình không có độ thật, thế thôi mình nghe, mình đọc cái mình nói cho các bạn họ, thì họ thấy Phật nó nghe tại nguyện Phật nói ra. Ông thầy nói bừa chứ đều ông thầy mà có lý do đâu mà. You know, I take a lot of liberties, but there's a reason for all those things. Tràng nào excited now. I'm going to show this guy. Ông thầy nói lần này bị bắt chẹt rõ ràng. He think he got me this time. Bởi vì khi mà mình tìm ra cái giải thoát của mình, khi mình gặp được cái tự nhiên mình rất là vui sướng, mà mình thấy lại là từ đó tự nhiên cái mình chia sẻ. Gần đúng như này vẫn gần chưa đúng. Yes. No need to translate, by the way. Yes? Why? Let me explain you. I'm running out of time. So I can ask you questions if you keep on dragging your feet like this. Một lần thầy hỏi cái vị chậm quá, sao thầy có thể giảng kinh bây giờ? I don't have to know. You have to be faster. I have a lot to explain. That's why my Vasa Sutra took 3 years. Bởi vì giảng cái kinh Kim Cang tốn 3 năm gì vậy đấy. Hỏi cái gì mà cái
Yes. Job is to interpret sutras. Yes, it is. But I shouldn't be too liberal. I cannot, because I say the wrong things. You see me down there. Thầy nói tầm bậy là đọa địa ngục đó em. I fall to the hells. I'm not above it. Mình đâu có thoát được. Ai cũng không thoát được cái chuyện đó hết. Nói tầm bậy là ráng mà chịu. Yes. Yes, 4 more minutes. Yes, Miss Korea. So why do I actually have sin that happened? Here's what happens. They go back. They're so happy. Okay? Họ trở về, họ rất là sung sướng. Okay? They're so happy, they practice it. Họ sung sướng và họ trì theo cái lời kinh dạy. Right? And guess what happens? People notice it. You're so happy and you're a changed person. What happened to you? They say, oh, it's about the sutras. They start talking to the mother. Say, hey, mom, don't worry. I'm still normal. Isn't it clever? How Kim dear? I always get out of these tight corners, tight places that I put myself in. See that? Đồng ý không? The best transmission, my point, the best transmission is you are happy and you change yourself. People will ask you about it. You don't have to tell people. That's the best way to transmit the sutra. You look at Mireya and say, my God, Mireya, you come to the temple, you look so much younger, so much more attractive, so much, I like you a lot more. What happened? And Mireya says, you know, I think it's the Sutra lecture on Sunday afternoon. You should come and you see. You see? That's why. You see that? The best way to transmit the teaching is to change and improve yourself. People will notice, will ask you about it. You don't have to advertise yourself. That's the most genuine form of transmission. Anna, don't force Gabriel to become Buddhist, okay? Just change. Become a better wife, more obedient wife. Might take some time. Này quý vị thấy không? Cái cách mà truyền mà tốt nhất á, là mình sung sướng, mình thay đổi. Thì người ta nhìn mình thay đổi, người ta ủa, tại sao ông thay đổi, cô thay đổi lạ dữ? Thì mình mới nói, tại vì tôi học cái kinh tôi thấy nó hay tới cái chỗ này đó. Thành ra thầy giảng cho cái cô Mỹ Tây Cơ biết là không cần phải ép ông chồng, bắt ông chồng thành Phật tử. Ok? Mình chỉ cần về mình đổi bằng cách nghe lời ổng một cái là ông nể mình ngay lập tức nói, cái Phật tử là hay. All you have to do, instead of saying Buddhism is so wonderful, you say, I become a much more wonderful wife to you because of Buddhism. And then you say, I wish my husband is like that too. Okay? Makes sense? And that's how Chang is getting closer to his wife nowadays. You know that 4 years ago, cái gì biết không? Còn một phút là thầy nói cho nó là lẹ. 4 năm trước á, Tràng mở miệng nói là tôi là chủ gia đình. 4 years ago, Tràng says, I'm the head of the household. I scream, my wife jumps. Now it's the other way around. She says, now she screams, I jump. That's why she now shows up at Sutra lectures. Occasionally. Thì bây giờ ông nói bây giờ sau 4 năm tu với thầy, ông mới nói bây giờ vợ tôi mà hét là con nhảy. Cái người có trí huệ ngay lập tức. You see, okay. Bởi vậy vợ mới bắt đầu tới nghe kinh. Best way transmission, cách mà lưu thông tốt nhất. Does it help answer your question? Okay? Does it make sense to you, Xian Chia? You guys always think about, I need to tell my mother, I need to tell my father. No! Just change. Quý vị đâu cần phải đi khoe người ta là mình thành người tốt hơn đâu. Cách mà khoe mà tốt nhất là đừng nói gì hết. Mình chỉ đổi thôi. Đổi cái cách sống của mình, cái tư tưởng của mình, cái cư xử của mình. Ok? Là người ta sẽ biết mình.
Because what happened is that people are basically thieves. When they see a good thing, they want to steal it from you too. Okay? All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, so what did you do to get rid of it? Huh? Oh, kill the task manager? Okay. Thank you. All right. We stop at slide number 25. We continue. Oh, next slide is text, so we finish one section. Very good. Thank you. We begin explaining the sutras itself next week. Yeah. After how long has it been out? Like a month and a half? Mình nói tầm bậy tầm bạ hơn cả tháng rưỡi rồi. Okay. Next week we begin on the real teachings, not all these. Bắt đầu mình giảng kinh nha. Okay. Thank you all for coming. Cảm ơn các vị tới tham dự. Let's do the transference and we be on our way. May these merits and virtues adorn the Buddha's field and repaying the four kinds of kindness above, aiding the evil paths below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born a land of utmost bliss. Ding li for Shirley. Nam mô Ta Chư Văn Sư Sư Li Bồ Sát. Nam mô Ta Chư Văn Sư Sư Li Bồ Sát. Nam mô Ta Chư Văn Sư Sư Li Nam mô Ta Chư Văn Sư Sư Li Bồ Sát. You'll be here. See, I just like